shake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no. Từng ngày anh
tới toàn quý vị đang có mặt tại đây để chúng ta cùng chung mục đích, đó là chúc mừng hạnh phúc tới cô dâu chú rể. Và ngay lúc này một lần nữa xin mời quý vị chúng ta cùng hướng tầm nhìn của mình về phía sân khấu chính để chúng ta cùng chào đón cô dâu và chú rể cũng như bố mẹ hai bên sẽ cùng tiến lên sân khấu. Của bà Nguyễn Thị Thu là bà thân sinh ra chú rể ngày hôm nay. Về phía họ nhà gái xin được giới thiệu đến quý vị ông Lại Xuân Vũ và bà Trần Kim Phượng là ông bà thân sinh cho cô dâu cũng như hai thanh trần bé nhỏ của đại gia đình nhà trai của cô dâu chú rể ngày hôm nay. Và ngày lúc này một lần nữa xin mời quý vị dành những tràng pháo tay thật lớn để chúng ta cùng chào đón hai bên gia đình nhé. Kính chúc quý vị cũng thân mến, và ngay lúc thì trước sự chứng kiến đông đủ của các cụ, các ông, các bà, quan viên ai họ đang có mặt tại đây để chúng ta cùng dự bữa tiệc thân mật với đại gia đình để chúc mừng hạnh phúc tới cô dâu chú rể. Để mở đầu chương trình buổi lễ báo hỷ ngày hôm nay xin được trân trọng và kính mời ông Chu Văn Lưu là chú của chú rể đại diện cho bên phía họ nhà trai sẽ cùng lên sân khấu để có lời phát biểu, lời cảm ơn đến các cụ, các ông, các bà, quan viên ai họ. Xin được trân trọng và kính mời. Để trân trọng và kính mời quý vị, chúng ta cùng hướng chọn tầm nhìn của mình về phía sân khấu chính thì chúng ta cùng đến với những khoảnh khắc thiêng liêng và hạnh phúc nhất trong buổi lễ ngày hôm nay. Những hình ảnh đầu tiên thì chúng tôi muốn nhắc đến quý vị đó là cặp nhẫn thiêng liêng và hạnh phúc. Và ngay lúc này là có sự hiện diện của ông Chu Văn Lưu là chú của chú rể đã hiện diện tại sân khấu. Và trước khi cô dâu chú rể sẽ cùng trao nhau cặp nhẫn thiêng liêng hạnh phúc thì xin mời ông sẽ đại diện cho các cụ, các ông, các bà, quan viên họ sẽ có lời phát biểu, lời cảm ơn đến quý vị anh này. Xin mời. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, quan viên hai họ, kính thưa toàn thể hội trường, tôi là Chu Văn Lưu, là chú ruột của chú rể Chu Văn An. Hôm nay là nhân ngày lành tháng tốt và được sự đồng ý của hai bên gia đình thì gia đình chúng tôi tổ chức buổi lễ báo hỷ cho cháu Chu Văn Năm và cháu Minh Trang. Thì xin lời đầu tiên xin được kính chúc các cụ, các ông, các bà, các quý vị đại biểu một lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, hai cháu Long và Trang do điều kiện đặc biệt các cháu không sinh sống ở Việt Nam thì hôm nay gia đình chúng tôi mới có cơ hội để tri ân và cảm tạ với các cụ, các ông, các bà, bạn bè thân hữu gần xa đã đến chung vui cùng gia đình chúng tôi. Xin trân trọng cảm ơn sự hiện diện của quý vị là niềm hạnh phúc cho gia đình chúng tôi và cũng là cho buổi lễ được thành công tốt đẹp. Một lần nữa xin thay mặt cho nhà trai và nhà gái xin chân thành cảm ơn ạ. Và một lần nữa xin được thay mặt cho đại gia đình xin được cảm ơn tất cả quý vị. Và một lần nữa xin được cảm ơn ông, xin mời ông trở về vị trí an toàn của mình. Và ngay lúc này xin mời quý vị chúng ta cùng đến với những khoảnh khắc thiêng liêng và hạnh phúc nhất trong buổi lễ thành hôn, buổi lễ báo hỷ của cô dâu chú rể tại tư gia họ nhà trai. Ngay lúc này xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng trao nhau cặp nhẫn thiêng liêng hạnh phúc đó. Xin mời. Chiếc nhẫn là một chiếc vòng tròn để bảo vệ yêu thương, là giây phút hạnh phúc bất tận. Nó không có điểm đầu và điểm cuối, nó sẽ minh chứng một tình yêu của hai bạn dành cho nhau là mãi mãi và luôn luôn trường tồn với thời gian qua từng năm tháng. Và ngay lúc này để chúc phúc tới cô dâu chú rể thì xin mời quý vị dành những tràng pháo tay thật lớn để chúng ta cùng chúc mừng hạnh phúc. Vỗ tay thật lớn lên quý vị. Cảm ơn những tràng pháo tay quý vị. Kính quý vị, cùng với những nghi lễ long trọng trong buổi lễ ngày hôm nay thì tiệc bánh tiệc rượu là những thứ không thể thiếu được tất cả những ngày vui, ngày hạnh phúc của mỗi con người Việt Nam chúng ta. Chính vì vậy thì đại gia đình nhà trai đã chuẩn bị sang trọng, đầy đủ và ý nghĩa bản tiệc bánh tiệc rượu. Và ngay lúc này không còn chờ đợi gì nữa thì xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng di chuyển sang bàn tiệc bánh để cùng chung tay cắt những tầng bánh yêu thương ngọt ngào hạnh phúc. Xin mời. Suốt cuộc đời này của cô dâu và chú rể chúng ta đang chứng kiến họ đang chia sẻ ngọt bùi trên tháp bánh yêu thương. Một lần nữa xin được chúc hai bạn trong lòng đầy hạnh phúc. Và xin mời hai bạn sẽ cùng di chuyển sang bàn tiệc rượu để cùng khu rượu trên tháp đi pha lê hạnh phúc. Xin mời. Và xin mời chú rể ạ, dừng lại một chút, chú rể sẽ quay xuống phía dưới này đi ạ, để tránh tình trạng rượu có thể bay vào chiếc váy xinh đẹp của cô dâu ngày hôm nay, nó sẽ bị lấm bẩn. Và xin mời hai bạn sẽ cùng tay trong tay để chúng ta cùng thêm một cảm xúc yêu thương lên tháp lì pha lê hạnh phúc. Kính thưa quý vị, vậy là rượu hồng đã kết nghĩa phu thê, để tình trao dân thắm ta về cùng với nhau, cùng chung bước đến mai sau, thủy chung chung thủy những sắc màu của tình yêu. Vậy là sự chung sức đồng lòng của cô dâu chú rể, họ đã luôn kề vai sát cánh với nhau để cùng nhau vượt qua những khó khăn,
thử thách trong gai trở ngại cho cuộc sống để cùng vun đắp cho một mái ấm gia đình văn minh và hạnh phúc mà bấy lâu nay họ đã từng mong đợi. Và xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng tiếp tục chai rượu thứ hai đi ạ. Để có ngày vui, ngày trọng đại của cô dâu chú rể ngày hôm nay thì chắc chắn rồi cô dâu chú rể sẽ không quên ơn sinh thành dưỡng dục của các bậc làm cha làm mẹ đã không sinh thành dưỡng dục cho cô dâu chú rể để ngày hôm nay để tổ chức buổi lễ thành hôn cho hai bạn. Để tỏ lòng thành kính đến bậc làm cha làm mẹ thì ngay lúc này xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng đong đầy những ly mà chúng tôi chuẩn bị trên bàn để cùng kính mời lên bậc làm cha làm mẹ ngày hôm nay những ly rượu hiếu kính ngày hôm nay. Và những ly rượu đầu tiên thì có lẽ xin mời cô dâu trước đi ạ. Cô dâu sẽ bưng một ly trước và cùng mời đến bố mẹ chồng của mình. Xin mời, sẽ cùng mời lên mẹ chồng của mình đi ạ. Và xin mời mẹ sẽ cùng đón nhận những ly rượu đầy ý nghĩa từ hai con của mình. Và chú rể sẽ ngược lại, sẽ cùng mời đến bố mẹ của cô dâu ngày hôm nay để chúc mừng hạnh phúc tới hai bạn. Và xin mời bố, mời mẹ đón nhận những ly rượu đầy ý nghĩa từ hai con để chúc mừng hạnh phúc tới hai con. Ly rượu này cũng là ly rượu để chú rể cảm ơn đến bố đến mẹ đã có một sinh thành dưỡng dục cho người vợ xinh đẹp ngày hôm nay. Và hai ly còn lại sẽ là của cô dâu của chú rể. Xin mời hai bạn đứng về chính giữa sân khấu ạ. Xin mời mẹ chú rể đứng về bên này một chút cho hai bạn đứng về chính giữa. Bố mẹ đứng hai bên đi ạ. Mẹ đứng về bên kia đi ạ. Đó. Cô dâu đứng lùi về phía sau, chú rể đứng lùi phía sau một chút xíu ạ. Xin mời ạ. Bố mẹ sẽ cùng tiến về phía trước một chút và cùng quay mặt hình vòng cung ở chính giữa, hình vòng cung đi ạ. Kính thưa quý vị, ngay lúc này chúng tôi rất muốn đó là mời quý vị chúng ta có thể đong đầy những ly bia, ly rượu, ly nước ngọt sẵn tại bàn tiệc quý vị. Chúng ta cùng dơ cao ly với đại gia đình để chúc mừng nè. Xin hỏi ly quý vị đâu ạ? 1, 2, 3 nào. 2, 3 nào. 2, 3 nào. Chúc mừng hạnh phúc. Xin mời đại gia đình sẽ cùng quay mặt về chính giữa và cùng cản ly để chúc mừng hạnh phúc tới hai con của mình. Và chính thức kể từ ngày hôm nay xin chúc cô chú chú rể thì được trăm năm hạnh phúc mãi mãi tuổi lâu và sớm sinh được những đứa trai bé gái để dành cho bà nội ngoại được bầu được bế. Ngày hôm nay thì cô dâu chú rể đã dành được hai chàng trai yêu thương đã có mặt tại sân khấu lúc này để chúc mừng hạnh phúc tới bố tới mẹ của mình. Vâng ạ, xin mời đại gia đình sẽ cùng cạn đi để chúc mừng hạnh phúc tới hai con của mình. Xin mời. Vâng, xin thưa quý vị. Chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly.
lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Từ ngày có em về, nhà mình tràn ánh trăng thề. Dòng nhạc tình đã tắt lâu, tuôn trào ngọt ngào như dòng suối. Anh yêu phút ban đầu, đèn nghiêng nghiêng dáng em sầu. Trong mắt em buồn về mâu, anh ơi có khi nào lần gặp đây cho mai sau. Tiếng đàn hoa êm ai, nhịp bước em thêm là lời. Cũng điều buồn chơi vơi, đôi tâm hồn riêng thế giới. Mình dịu sát đi anh, để nghe làn hơi cháy trong tim nồng nàn. Tiếc thương chi trời rộng thênh thang, vương vấn để rồi một đời cứu mang. Giờ mình có nhau rồi, đời đẹp vì tiếng em cười. Vượt ngàn trùng qua bể khơi, dắt dìu cùng về căn nhà mới. Đời còn nhau ghi sâu phút ban đầu bằng bài tango cho em. Ta xây vách chung tình nhiều trong gai có tay mình. Xin cảm ơn đời còn nhau ghi sâu phút ban đầu bằng bài tango cho em.